Nhưng con số tổng kết mỗi năm về doanh thu khủng cũng như số lượng doanh nghiệp hợp tác, số lượng ứng viên đăng ký khổng lồ chính là minh chứng rõ nhất cho sự phát triển phồn thịnh của công ty cổ phần thanh toán Hưng Hà. Một vài chia sẻ của ông Trương Văn Trắc, CEO của công ty cổ phần thanh toán Hưng Hà dưới đây sẽ giúp độc giả biết rõ hơn về hành trình từ con sóng nhỏ vào con sóng lớn và cú vượt biển ngành thương mại điện tử của công ty. Xin chào ông ạ. Lời đầu tiên rất cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự cuộc phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa ông, tại sao ông lại chọn lĩnh vực thương mại điện tử làm định hướng để phát triển công ty mình ạ? Hiện nay, đời sống của con người không nhiều thì ít đều liên hệ đến Internet. Từ vui chơi, giải trí đến tìm việc làm đều hiện đại hóa qua công nghệ 4.0. Nghĩa là bạn chỉ cần ngồi một chỗ nhưng mọi thông tin liên lạc đều được kết nối qua Internet. Mọi công việc từ tìm việc cho đến vui chơi giải trí. Chính vì tầm quan trọng thế cho nên công ty quyết định lấy trang web tìm việc 365.vn làm con app chủ bài. Vậy tại sao doanh nghiệp mình lại hướng về tuyển dụng và việc làm chứ không phải lĩnh vực khác ạ? Trong cuộc sống của mỗi con người, việc làm là quan trọng nhất, khiến nhiều người phải đau đầu. Từ đó tôi muốn làm một điều gì có ích cho xã hội nên trang tìm việc 365.vn ra đời từ đó. Tôi nhận thấy là ông có nhắc khá nhiều đến lợi ích của xã hội. Vậy ông cho hỏi là công ty Hưng Hà nói chung và website tìm việc 365.vn nói riêng đang hướng đến một sản phẩm xã hội như thế nào ạ? Như đã nói ở trên, tôi muốn trang web tìm việc 365.vn không chỉ là một người bạn đồng hành trên con đường sự nghiệp của mỗi người, mà nó còn là giải pháp cho vấn đề nhức nhối của xã hội, thất nghiệp. Vì tôi biết rằng chỉ cần một quyết định sai lầm của bạn khi chọn nghề cũng sẽ làm hủy hoại cả tương lai. Đã lâu rồi, cái thời đại một túp lều tranh hai trái tim vàng. Thời đại bây giờ nếu không có cái nghề nghiệp ổn định thì không có tiền thì chẳng có cái gì. Gia đình nào rồi cũng sẽ có ngày nục đục vì chuyện kế sinh nhai, rồi chưa kể đến công việc làm bấp bênh, những chuyên môn không đúng chuyên môn sẽ gây áp lực, ảnh hưởng đến tâm lý và sức khỏe của bạn. Không chỉ vậy, trang web tìm việc 365.vn còn đồng thức hóa các bước tìm việc và tuyển dụng trong công nghệ thời kỳ 4.0, tức là bạn sẽ không phải tự làm thủ công bất cứ một cái gì mà đều có thể sử dụng được trực tuyến ngay trên website của chúng tôi, tự tạo CV, viết đơn xin việc, gửi đơn xin việc. Vậy trong suốt 3 năm hoạt động như vậy thì điều gì của website tìm việc 365.vn làm ông cảm thấy hài lòng nhất ạ? Khách quan mà nói, làm tôi hài lòng nhất đó chính là những con số biết nói mà trang web tìm việc 365.vn cũng như công ty Hưng Hà đã đạt được. Tính đến thời điểm hiện tại, công ty đã trở thành hơn 400.000 doanh nghiệp và 2 triệu hồ sơ xin việc. Con số này đã đưa trang web tìm việc 365.vn chiếm lĩnh 45% thị phần tuyển dụng trực tuyến tại Việt Nam. Với hàng trăm nghìn lượt truy cập mỗi ngày, chúng ta cung cấp cho công cụ phục vụ nhu cầu tuyển dụng tìm việc của người dùng, gắn từ A đến Z, không chỉ giới thiệu việc làm mà cả công cụ tạo CV xin việc, mẫu CV, thư xin việc, đơn xin việc, cẩm nang tìm việc, so sánh lương. Tuy nhiên, nếu nói chủ quan, bản thân tôi chưa bao giờ cảm thấy hài lòng, bởi lẽ nếu tôi quá dễ dàng chấp nhận và ngủ quên ở sự chiến thắng nào đó, chắc chắn sẽ khiến công ty thụt lùi đi. Bởi như đã nói ở trên,
Thị trường rất khốc liệt nên nó sẽ sẵn sàng loại bỏ cá nhân nào có dấu hiệu đứng im hoặc thụt lùi. Chính vì vậy, là một CEO, tôi không cho phép mình được làm điều đó. Dạ, nếu phải dùng 4 từ để nói về website tìm việc 365.vn thì ông sẽ dùng 4 từ gì ạ? Tôi dùng tiêu chí 4 từ để nói về trang web của tôi là tiện lợi, tốc độ, thân thiện và tin cậy. Tìm việc 365.vn không chỉ cung cấp trang web trực tuyến mà còn cả ứng dụng trên điện thoại di động vô tuyến, vô cùng tiện lợi cho người sử dụng. Khi chỉ vậy, các thao tác sử dụng trên cả website lẫn app đều dễ sử dụng, thân thiện với người dùng. Đối với các thông tin tuyển dụng đều được cập nhật nhanh chóng và tốc độ tin cậy cao. Tất cả các công ty và ứng viên đều được chúng tôi xác thực và đưa đến tay khách hàng những chuẩn xác và chất lượng nhất, bao gồm cả từ phía nhà tuyển dụng lẫn ứng viên. Những biến tướng xấu trong lĩnh vực việc làm hoàn toàn không bao giờ có ở tìm việc 365.vn. Đó là lý do giúp chúng tôi đẩy mạnh thương hiệu của công ty Hưng Hà nói chung và trang web tìm việc 365.vn nói riêng. Vừa là một CEO, bản thân ông cũng là một nhà tuyển dụng. Vậy theo ông, website tìm việc 365.vn có điều gì khiến tất cả các nhà tuyển dụng phải tìm đến ạ? Cái thứ nhất khiến tìm việc 365.vn thu hút được các nhà tuyển dụng đó chính là lượt xem của các ứng viên rất cao, cho nên đây là môi trường hấp dẫn để các nhà tuyển dụng tìm kiếm và sàng lọc được các nhân tố cần thiết cho vị trí công việc của công ty mình. Không chỉ vậy, các gói tuyển dụng mà chúng tôi cung cấp đều đến cho các doanh nghiệp đều thực sự có hiệu quả cao, từ nguồn tư liệu ứng viên rất chính xác, chất lượng mà giá thành chi lại khá thấp, mang tính cạnh tranh cao trên thị trường. Ngoài ra để tạo dựng được mối quan hệ tốt đối với khách hàng và giữ chân được các đối tác lâu dài thì công ty Hưng Hà luôn có những dịp tri ân, những quà tặng vào những ngày đặc biệt, những ngày lễ đặc biệt. Điều đó tạo nên sự thiện cảm như sự tin tưởng của doanh nghiệp với trang web tìm việc 365.vn. Dạ vâng ạ. Vậy thì ông mong muốn điều gì nhất cho tương lai của doanh nghiệp của mình ạ? Mong muốn thì nhiều, nhưng tôi nói ngay từ đầu, mục đích của chúng tôi là ngoài kinh doanh thì còn có mang tính chất đóng góp cho xã hội. Chính vì vậy, tôi thực sự kỳ vọng vào một tương lai gần, việc làm sẽ không còn là nhức nhối của xã hội. Vì lúc đó, khi nhắc đến tuyển dụng và việc làm nhanh là người ta sẽ nghĩ ngay đến trang web tìm việc 365.vn. Tôi muốn luôn luôn đồng hành cùng các ứng viên và nhà tuyển dụng mọi lúc mọi nơi, luôn luôn phấn đấu không ngừng ngày một nâng cao các chức năng và dịch vụ của mình. Tôi chắc chắn rằng là những điều khả thi vì những gì mà trang web tìm việc 365.vn nói riêng và công ty cổ phần thanh toán Hưng Hà nói chung có được đều đang giúp ích và hỗ trợ nhiều cho người sử dụng. Rất cảm ơn ông vì những chia sẻ của ông ngày hôm nay. Chúc cho ông luôn giữ được sức khỏe tốt để có thể trèo lái được con thuyền doanh nghiệp của mình. Và chúc cho công ty Hưng Hà nói chung và website tìm việc 365.vn nói riêng sẽ luôn giữ vững được vị trí của mình trên thị trường và trở thành một công cụ hữu ích cho xã hội như mong muốn của ông.